Đây là những cây ớt xanh, ớt hiểm. Mình trồng cũng được 2 tuần. Tí xíu nữa để đem ra ngoài vườn, mình ra mình trồng ở chỗ lớn, cây phát triển rất là tốt. Đây trong chậu. Còn đây là cây nhà đam. Nhà đam rất là tốt cho sức khỏe, làm nhiều mát cơ thể, có thể sử dụng để làm cái mặt nạ. Cái sản phẩm của nhà đam thì rất là tốt cho mình, có thể tự chăm. Đây là cây đu đủ giống, mình đã cho vào trong cái bậu rồi. Khi cây nó đã quay rồi mình sẽ đem ra quay nước trồng xuống, cây không bị mất sức tốt. Rồi chỉ khoảng thời gian thì mình đã có trái quanh rồi. Đu đủ cũng là một trong những thực phẩm cực kỳ tốt cho sức khỏe. Đây là bụi cây quế nha, cây quế cực kỳ dễ sống. Nhưng mà chúng ta đi ra ngoài chợ chúng ta mua quế về chúng ta ăn cái cọng mà dư đó là mình có thể bỏ vào trong cái chậu đất, thì cái thân của nó còn sẽ phát triển rất là dễ dàng. Đây là chung quanh. Còn đây là một bụi khác nữa. Đây là mình ăn xong thì bỏ nha, xử lý trong đây là một chậu nhà đam khác. Đây là một cây đu đủ, sau khi ta làm xong con nào vào vườn nó có phát triển rất là tốt này. Sau vài ngày gặp lại thì nó đã tốt 2 độ nó chạy đi. Đây là cái mai của nhà. Cái mai này trồng ở đây là một cái mai cũng đã nhiều tuổi rồi. Trước mặt mình là cây nguyệt quế. Cây này rất là thơm. Hoa nguyệt quế, quế là mùi thơm rất là nồng nàn. Buổi tối ngào ngào ngạt luôn. Đúng khoảng cách này mà vẫn ngửi được mùi thơm của cây. Ngắm mưa. Những cơn mưa đầu mùa. Ở miền Tây thì mùa mưa bắt đầu từ tháng 5 cho đến tháng 11. Tầm tầm đó là khoảng 6 tháng đó. Có 2 mùa, mùa mưa và mùa khô. Tại bắt đầu mùa mưa
không mưa mát mẻ, có nhiều thức ăn thì những chú chim của chúng ta đã cứ lo cho mọi thấy nha. Khi sân vườn nhà mình rất là an toàn cho các bạn, nên là hiện tại các bạn đang rủ về đây rất là nhiều. Wow, thấy chưa, chim chóc tụ họp về đây rất tuyệt vời.